Alors du coup, c'était le dernier spectacle du Festival Pass, c'est ça, Ami, hein? Oui, c'était le dernier festival. Tu peux le dire en vietnamien. Và vừa rồi thì mọi người đã vừa xem buổi biểu diễn cuối cùng của lễ hội sân khấu Pass 2020. So it was the last show of the Pass Festival for this year. Et oui. Et aussi c'était le dernier show du premier festival digital. Voilà, parce qu'on est ravis d'avoir fait ça. Il paraît qu'il faut qu'on descende. Ouais. Je sais pas pourquoi. On nous fait des signes dans la caméra comme ça. Là, ça va? Non? Ouais, là? Oui, et vous tous autour. Et faites la lumière. Merci. Voilà. Donc du coup, nous sommes en lumière. Et donc du coup, c'est la dernière, peut-être c'est la dernière édition digitale. On n'en sait rien en fait. Peut-être c'est la première ou la dernière. On n'en sait rien. Enfin, c'est la première édition digitale du Festival Pass, mais la 6e édition du Festival Pass. Et oui, vas-y. 2020 là phiên bản thứ 6 của lễ hội sân khấu Pass, nhưng mà cũng là phiên bản đầu tiên, nhưng cũng có thể là phiên bản cuối cùng của Pass trực tuyến, Pass Digital. So it was the last show of the first Pass Festival, the digital Oh, the last. All the last. Yes. Ok, et donc pour ce festival, on tient vraiment à remercier quand même, on a eu encore un fier soutien de nos partenaires, donc partenaire c'est le lycée français Alexandre Yersin et l'ambassade de France qui ont vraiment soutenu cette édition-là et qui ont tenu à ce qu'on la fasse absolument parce que il faut quand même dans une période difficile montrer qu'on peut continuer, qu'on peut toujours trouver des moyens de continuer de faire de l'art, de faire toutes ces activités qui, je pense, vous font du bien un peu. Oui. Enfin, en tout cas, nous, ça fait du bien. Oui. C'est très égoïste. Voilà. Năm nay còn hơn tất cả mọi năm thì chúng tôi, những người tổ chức Festival Pass vô cùng cảm kích trước sự hỗ trợ và luôn luôn sự bảo trợ của hai đối tác lớn, đấy là Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam và trường Pháp Alexandre Yersin. Bởi vì không có họ thì năm nay với một năm đặc biệt với khủng hoảng mà chúng ta đã có thì có thể Pass đã không thể diễn ra và cuối cùng nó vẫn diễn ra với một phiên bản vô cùng đặc biệt, nhưng cuối cùng nó vẫn diễn ra nên là rất vô cùng biết ơn hai đối tác lớn. Okay. So we would like to thank our partner. We have the French Embassy, the French Lycée Alexandre Yersin of Hanoi, and the ATH. Ah yes, I forgot. Yes, ATH also. Because this festival wouldn't have been possible this year, and so they really wanted us to do it. So a very big thank you. Voilà, et alors il y a encore des gens quand même à remercier. Il y a quand même quelqu'un qui, sans lui, ça n'aurait pas été possible ce festival digital. C'est Philippe qui est là-bas, s'il vous plaît, applaudissez. Donc du coup, non, ouais, voilà, il est en lumière. Non, alors sérieusement, oui, Philippe était indispensable pour ce festival parce qu'il faut savoir que techniquement, on était, c'était chaud quoi. On a l'habitude de faire du théâtre, mais on n'a pas l'habitude de faire de la télé parce que ça a été ça le challenge de faire de la télé. Donc pendant 4 jours, vous avez pu voir sur notre site internet, c'était en continu ici avec des gens qui animaient entre les spectacles. Et donc du coup, il y a eu des bugs aussi, bien sûr, parce que ça fait partie du jeu. Mais toute cette technique déployée, eh ben, c'est grâce à, on a bien sûr tous aidé, mais c'est grâce à Philippe qui savait gérer toutes ces machines. Trên bàn ánh sáng và bàn điều khiển kỹ thuật. Không có Philip thì sẽ không có festival ngày hôm nay, bởi vì là chúng tôi đã trải qua rất là nhiều những công đoạn kỹ thuật hậu trường, rất nhiều công đoạn và nhờ vào Philip. So we would like to thank you, Philippe. The Pass Festival wouldn't have been possible without his help. So a very big applause again for Philippe. Alors, s'il
il y a encore des gens à remercier parce qu'en fait, enfin, pour qui tout ça, ça prend quand même, il y a beaucoup de gens. Du coup, il y a quand même l'équipe de la TH à remercier. Et oui, parce qu'il faut savoir que tous les professeurs et tout ça, ils ont tous travaillé à fond pour pouvoir faire cette édition-là. Il y en a certains, ils n'ont jamais fait des films de leur vie. Et d'un coup, on leur a dit, tiens, tu prends la caméra, tu fais un film avec tes élèves. Ils étaient... Oui, bah oui, tu prends la caméra, tu fais un film avec tes élèves. Donc du coup, il y en a... Ah oui, voilà, on sent qu'il y en a qui sont en colère d'ailleurs. Parce qu'il y en a d'un coup qui disent, oui, en plus en 3 semaines. Ouais, oui, et il y en a même qui ont dû tourner avec leur téléphone, vous vous rendez compte, parce qu'on n'avait pas assez de caméras à des moments. Donc du coup, ça n'a pas été facile, donc je tiens à remercier aussi toute l'équipe de l'ATH, mais pas que les professeurs, aussi l'équipe administrative qui a travaillé énormément pour réussir à faire cette édition-là. Mi qui a fait toute la communication du festival, donc ça fait beaucoup de monde qui ont vraiment beaucoup bossé. On traduit tout et après vous applaudissez comme ça. Và chúng tôi cũng vô cùng là cảm ơn đội ngũ giáo viên của ATH, bởi vì đội ngũ giáo viên đã rất là nhanh chóng đáp ứng với cả tình hình và đã ngay lập tức chuyển từ kịch ở trên sân khấu chuyển sang làm phim, và với rất là nhiều người đấy là lần đầu tiên. Và ngoài ra thì chúng tôi còn cảm ơn tất cả các đội ngũ từ hành chính cho đến truyền thông của ATH, những người mà đã thực sự non, je me remercie moi-même, faut pas que ça. Come on me, come on you, me. Festival Pass 2020 có thể diễn ra. Okay, so we would like to thank the whole ATH team, the teachers, because they had to do new things. It was very challenging for them because they are used to prepare some plays on the scene, but now this year they had to prepare some films, some movies, so it was a real challenge for them, and they had a very short time to do it. So a big applause for them and for the whole team at the administration, and especially as well for me, because she did all the Facebook communication, Instagram, and a lot on the website. With Julia, we thank Julia for the website. Yes, so thank you. Yes. Dernière chose, vous public, et oui vous êtes là ce soir, mais on sait aussi que vous nous avez suivis sur internet, on sait qu'il y a des gens pas que au Vietnam qui nous ont suivis, puisqu'on a des gens aussi pas que au Vietnam qui ont joué, qui ont participé à ce festival. Donc c'est aussi la première fois qu'on fait un festival international dans le sens où on a des gens qui sont ailleurs, mais qui jouent dans le festival. Voilà, donc ça c'est assez intéressant. Donc on tient vraiment à remercier tous ces gens, à remercier le public, vous tous d'être venus, d'avoir soutenu et de continuer à soutenir ce type d'initiative. Và chúng tôi vô cùng cảm ơn khán giả, những người đã luôn luôn theo dõi chúng tôi từ thứ 5 cho đến tận bây giờ, tức là 4 ngày, và không chỉ có những khán giả đã tới ATH mà còn có cả những khán giả đã theo dõi ở trên trang web, theo dõi ở trên Facebook và tất cả các kênh truyền thông của ATH. Bởi vì năm nay là một năm vô cùng đặc biệt, chúng tôi không chỉ có những diễn viên hay là những nghệ sĩ tham gia từ Hà Nội, từ Việt Nam như mọi khi, mà còn có rất là nhiều những nghệ sĩ khác và tham gia trực tuyến. Cho nên là một lần nữa vô cùng cảm ơn tất cả mọi người đã luôn luôn theo dõi và ủng hộ Festival Pass 2020 trong vòng 4 ngày qua. So we would like to thank the audience, so you here tonight, and the people who are following us on the website, on the Facebook page, and on YouTube, and on Instagram, and on Twitter. No. So because this is the first year. Yes, we had. Yes. Sorry. So this year we had actors from many other countries. So maybe you saw the improv show on Thursday night, and so you had professional actors from Singapore, from Great Britain, from France. So it was really a big thing this year. Yes. Again. Donc maintenant j'ai un public, on a du public dans la salle, hein, comprenez, donc on va rester un peu online en fait pour clôturer ce festival, mais on va vous libérer, d'accord, parce qu'on va faire quelques petites interviews de
super joueurs là maintenant s'ils acceptent. Oui, ça vous va ou pas? On peut leur poser quelques questions sur le festival, je crois qu'ils sont pas contents. Ouais, Saoma, elle est pas contente, donc c'est elle qu'on va interviewer en priorité. Voilà, donc du coup on va vous laisser. Merci beaucoup encore d'être venus et vous pouvez encore revoir tous les spectacles sur le site internet. Et même les lives, vous pouvez les revoir sur le site internet, c'est filmé en direct et retransmis. Trình diễn trong vòng 4 ngày trên trang web của Festival Pass là festivalpass.org và tất cả những màn biểu diễn đang ở trên đó và mọi người có thể xem trong vòng 2 tháng. So you can watch all the shows from this Pass Festival and on the website, on YouTube, and you can watch everything for during 2 months, except some professional shows. Yes. You can only watch them until tonight. No, until some it's tonight and Some one tomorrow. Madame it's tomorrow. Yes, so until tonight, midnight. So, So go to your home, take your computer and watch drama. Okay, thank you very much everybody. Ouais, bois un peu d'eau, asseyez-vous. Est-ce qu'on est en ligne déjà, Philippe? Ok. Mesdames et messieurs, bonjour. Caméra numéro 1, est-ce qu'on me voit? Ouais, super, c'est très important qu'on me voit. On me voit pas? On voit tout le monde très bien sauf toi. Et c'est en maille? Oui. C'est bon? Non, arrête, moi je veux qu'on voit ça en maille. C'est bon là? Ouais, c'est bien. C'est mieux comme ça, ouais, je sais, quand je m'enlève. Ce côté-là, ça va? On va Hélène et le Bouddha. Vous pouvez reculer un petit peu. Voilà, super. Yes. Topissime. Donc, Yeah. cher public online, et oui, on continue un petit peu, notre public dans la salle est parti, et maintenant nos super jeunes, là, ils vont nous répondre à quelques petites questions. Tu veux traduire en premier? Ngay bây giờ là các bạn trẻ của chúng ta vừa mới diễn xong, nhưng ngay bây giờ thì các bạn sẽ sẵn lòng trả lời một số câu hỏi của chúng tôi ngay bây giờ. And now, our improvisers, our young improvisers is staying here, and they're ready to answer for our questions. Ok, moi j'ai une super question. Ça fait longtemps certains qui font le festival Pass. Ok, et donc du coup j'aimerais savoir, alors pas qu'en parlant de cette édition cette année, forcément c'est sur le long terme, pour vous Festival Pass c'est quoi? Mais en des courtes phrases, si vous voulez tous dire quelque chose vous pouvez le dire, mais Festival Pass pour vous c'est quoi? Alors me dites pas c'est un festival de théâtre ou d'art de la scène, ça on le sait, c'est marqué dans la com, mais plus personnellement, qu'est-ce que ça a représenté pour vous chaque année de faire ce festival? So the first question is, past festivals, what does it mean for you? What is it? Past festival, personally, how do you think about past festival? Và câu hỏi ở đây là past festival là gì đối với các bạn? Bạn thấy past, lễ hội past như thế nào về cá nhân của các bạn? Alors qui veut commencer à parler? Ouais. Noé, elle s'appelle. Noé. Pour moi, c'était un moment de l'année où toute l'équipe se réunissait. Enfin, c'est un moment qu'on a préparé toute l'année
et on se réunit tous et ce bon stress nous vient et on fait quelque chose qui nous tient à cœur devant un public. And that's into the action. So past festival for me, for Noé, is a big moment for which we have been prepared all the whole year for that. And with the stress and with the, yeah. Yes, a lot of stress. With a good stress. Yeah, with the stress, but it's very good and positive stress. Yes. Pour la réponse à cette question, j'ai une proposition. Si certains peuvent du coup répondre en vietnamien, certains en anglais et certains en français, comme ça on traduit pas tout. Ok, c'est pas Oui, mal. parce que j'ai oublié le vietnamien. Với Noé thì Past Festival là một thời điểm mà cả năm chúng tôi đã chuẩn bị cho Past Festival đó. Cho nên là đấy là một thời điểm căng thẳng, nhưng cái sự căng thẳng đấy nó đầy sự tích cực, mà một sự căng thẳng vô cùng tốt và vô cùng tích cực của chúng tôi. Alors, d'autres réponses s'il vous plaît? Oui. Faire en anglais. Ouais, ok. So for me, it's a moment where we share emotions and we share different kinds of art that we not forcément not necessarily do along the year because we are in school, and so for me it's like a moment different from that kind of area, and it's a new place where it's different and where we can share something else, and that's more personal and that we create ourselves. Ok, la réponse en vietnamien? On ne traduit pas. Ok, Sao Mai. Oui, Sao Mai. Big star. Très connu dans le monde de l'improvisation hanoïenne. Je peux répondre en vietnamien? Oh oui, bien sûr. Tiếng Việt. Với mình cháu. Đối với mình thì Festival Pass. Festival Pass. Romantic Festival Pass. Sao Mai không biết nói gì. Xin lỗi mọi người. Có mọi người có thể nói tiếng Việt. Mình không được. Có nhiều người. Clarisse. Pire personne à demander. Không biết nói tiếng Việt. Oh. Moi je peux parler en anglais. Okay, you know English, Vietnamese, it's quite the same. Okay, Thea. So, for me, the Festival Pass is a great time to enjoy ourselves and just be in a time of amusement together as a group, and to express our creativity, and just to show all of us our support for each other, and to just enjoy ourselves in a moment, and really it's a really good time. Yeah. Okay, another one in French. C'est un moment où on laisse de côté tout ce qui existe à l'extérieur, donc c'est nos problèmes, etc. Et puis on est soudés avec un groupe et on partage ce qui nous tient à cœur. En fait, c'est la définition pour moi, ce serait vraiment un moment de partage. Partage, d'accord. Encore un autre avis, puis on va passer à une autre question. En vietnamien. En vietnamien. Milan, Milan. Ça va, hein? Non, on a déjà fait. Ça n'a pas été. Oui, Milan. Cho mình Festival Pass là một Si tu cherches le bon moment, c'est khoảng thời gian. là một khoảng thời gian rất vui và mình đợi Festival Pass cả năm, tại vì đấy là một khoảng thời gian Nico, t'es giúp.
Hoimi. Je sais même pas quoi dire. Wow, sinonimo ng sa vui để làm festival pass không? Festival pass rất vui. À, Nhưng mà tiếng Việt của Milan không tốt. Không tốt, ok. Mi, est-ce que tu peux nous faire une petite traduction de quelques idées qui sont quand même revenues de partage, de solidarité, de bonheur? So the main idea of everybody here is Tienguet. Vous savez, ces trois langues, c'est très difficile, cher public, donc soyez tolérants. Tất cả những điều mà các bạn vừa nói vừa rồi thì có một điểm chung, tôi nghĩ là vậy, đấy là Pass là một khoảng thời gian của sự sẻ chia. Tất cả mọi người đều nói ở đây là luôn luôn chúng ta có thể chia sẻ những khoảnh khắc của niềm vui, những khoảnh khắc mà chúng ta học cùng nhau, và là một khoảnh khắc mà tất cả mọi người đều chờ đợi trong vòng cả một năm. Nên là tôi nghĩ là từ khóa ở đây là một sự sẻ chia. Like that. Ils avaient besoin de boire. Alors juste comme ça, on va pas vous embêter longtemps. Moi j'ai une dernière question où chacun vous pouvez nous dire quelque chose. Parce qu'on reste sur le festival, pas sur l'idée, on est d'accord, Mi? Donc qu'est-ce qui vous a le plus marqué dans tous les festivals pass que vous avez fait? Je sais qu'il y en a certains, ça fait 6 ans depuis le premier, ils sont là, ils étaient là au pré-pass. Genre avant qu'on ait eu l'idée du festival pass, ils étaient déjà là à l'idée des spectacles qu'on faisait tout au début. Donc qu'est-ce qui vous a le plus marqué, une anecdote, quelque chose de spécial qui vous est arrivé pendant le festival pass? Et bien sûr en vietnamien, Milan. Non, c'est bon, on a compris, on va traduire. Par contre, c'est en maïs, c'est obligé en vietnamien. Je sais pas quoi dire. Une anecdote, quelque chose qui vous a marqué. Moi, je sais pas si c'est ce qui m'a le plus marqué, mais ce qui me vient à l'esprit maintenant avec la question, c'est un spectacle de théâtre l'année dernière, où il y a eu une sorte de magie, un moment qui s'est créé avec le public, avec nos partenaires de scène, un moment qui était assez hors du temps en soi. Enfin, c'est comme ça que je l'ai ressenti. Et c'était vraiment magique et j'en garde un excellent souvenir. Un spectacle que tu as joué? Oui. D'accord. Est-ce que tu peux nous dire le titre, s'il te plaît? C'est... Ah oui, d'accord, ça t'a marqué. Ça n'a pas... C'est les tragédies. Anoï Girodou. Voilà, donc oui, en fait ils sont marqués par ce qui se passe sur scène, mais pas par le choix du titre. Ça c'est pas grave. Ok, très intéressant. Quelqu'un d'autre s'il vous plaît? Ils sont enthousiastes. One time we decided with Quentin that we would do improvisations, but they weren't like on scene. We had to create them like on the streets or between the scenes and between times. So me and someone who is gone now, it was Martin Boulot. If you're Martin Boulot. We were in bathing suits and we were on the scenes and we were just joking around and doing really nothing particular, but it was really amusing and I really loved that time because we were just doing like nothing and we were just amusing ourselves and everybody was laughing at us and it was funny. Okay, thank you, Théa. Another one? Moi, You? un élément qui m'a marqué du Festival Pass, Plus fort. ça serait la décision de chaque année avoir un objet précis qu'il va devoir utiliser. Par exemple, l'année dernière, c'était les cartons et l'année d'avant, c'était les bambous. Et j'ai trouvé que c'était une très bonne idée et que ça a aidé à create new Être ideas. un peu plus créatif, c'est Oui, ça? à être plus créatif et j'ai trouvé que ça a donné naissance à de merveilleux spectacles.
Et oui, c'est vrai, on n'en a pas encore on n'en a pas parlé. Normalement, chaque année, le Festival Pass choisit une matière, enfin en tout cas l'ATH qui participe au Festival Pass, pas tous les spectacles sont obligés, mais on choisit une matière et tout le monde doit créer autour de cette matière, c'est-à-dire que cette matière doit être présente dans les spectacles. Cette année, cette matière, c'est le numérique. Et voilà, c'était simple à choisir. Allez, un autre avis s'il vous plaît. Merci Clarisse. Je me souviens, avant un spectacle d'improvisation, l'année dernière encore, on a fait un cri de guerre avec l'équipe et il y avait déjà le public dans le public. Et on a fait un cri de guerre et je me souviens qu'après, il y a tout le monde dans le public qui nous a fait « Non mais c'était fort hein, votre cri de guerre, on vous a entendu » et il y avait une énergie quand on criait qui était trop bien. J'adore crier. Ok, est-ce que tout le monde nous a... Merci Noé, est-ce que tout le monde nous a dit quelque chose? Sarmaï. Et elle était cachée derrière moi. Sarmaï, notre star. Hugoza, il a toujours pas parlé. Oui, je sais Hugoza aussi. Total. Mais Je voilà. laisse Sarmaï, ma place à Hugoza avant. tu vas parler juste après, hein. Réfléchis. Ok Hugoza. En anglais. In English. A moment that really pressed on my life was we played in silence, in complete silence for more than a minute. We didn't move, we didn't talk. We just stand there on the scene, on the stage, and without doing anything, we could feel an enormous presence and a lot of emotions, and that was really that was a really strong feeling. That was really that stayed in my heart. Okay, right, thank you. Sarmaï, it's time. In what language? Ah, tiếng Việt. Mình còn nhớ là trước buổi biểu diễn cũng là năm ngoái, cũng là bản kịch Anouilh Giraudoux, thì bọn mình có một đằng sau trước khi chơi ấy, thì bọn em có nuôi. Mình còn nhớ là nuôi bị ốm ngay trước ngay trước khi chơi. Quand t'étais malade juste avant de jouer. Et après t'étais arrivé, une sorte des nouées, des fois bọn em ngồi cùng nhau và bọn em chuẩn bị tập hít thở trước khi chơi. Và khoảng cách đấy rất stress. Non, c'est plus calme, c'est plus ouais. Rất relax. Và cái này là rất Cảm ơn Sarmaï, cảm ơn mọi người. Merci beaucoup tout le monde, merci. Alors, quoi? Just very short for everybody to understand what they said, and it was very touching. So I was translating to English and Vietnamese. The question is if they have any memory that still stay in their heart. And so we go from the fun moment to the emotional, touching moments, or to the stressful moments. And we have every kind of emotions and every kind of thoughts during past festival, and that is past festival for them. Yes. Bởi vì thì từ nãy đến giờ thì các bạn ấy đã nói về những cái ký ức mà vẫn còn đọng lại cho đến tận bây giờ, sau bao nhiêu năm mà các bạn ấy đã trải qua với cả Pass Festival, với cả lễ hội sân khấu Pass, thì các bạn ấy đã nói về rất là nhiều những ký ức, từ ký ức vui cho đến ký ức mà rất là xúc động, hay là những ký ức mà gây cho các bạn ấy một sự hơi căng thẳng một chút, hay là hơi sảng khoái, hay là thư giãn một chút, sảng khoái hay thư giãn một chút. Thế thì đấy, tất cả những cái điều đấy là Pass, là lễ hội sân khấu Pass của các bạn đấy, và lễ hội sân khấu Pass.
tout cas, merci vraiment, merci beaucoup. Et vous allez retrouver leur spectacle qu'on vient de voir, vous allez le retrouver sur le net. Il sera mis en ligne, je pense, à partir de demain. Et vous pouvez aussi voir, ils ont ouvert le festival, enfin, c'était les deuxièmes. Après, il y avait un petit film juste avant, mais ils étaient dans la soirée d'ouverture. Et ils ont fait une magnifique lecture des Justes de Camus. Donc je vous invite, là, vous pouvez retrouver tout ça sur le site internet pendant 2 mois, pendant tout l'été. Profitez-en, chaque jour une petite partie des Justes, c'est sympa. We invite you to go to our website from tomorrow. You will find their show of tonight, and also another show that they did during the past festival. So just go check it out. This is really interesting. Chúng tôi mời tất cả mọi người có thể lên trang web của lễ hội sân khấu Pass để có thể xem toàn bộ các màn trình diễn của nhóm bạn trẻ ở đây, và có màn trình diễn của các bạn ấy trong quá trình trong cả 4 ngày diễn ra lễ hội sân khấu Pass. Và bắt đầu từ ngày mai thì màn trình diễn kịch ứng tác vừa rồi của các bạn ấy sẽ ở trên trang web chính thức của lễ hội sân khấu Pass. Nên là mọi người hãy xem trong vòng 2 tháng, nó sẽ ở trên đó. Ben, je vous invite, vous pouvez partir un petit peu, on va dire 2-3 phrases avec nous pour finir. Et en tout cas, merci beaucoup. Bravo à vous. Voilà, alors attention, voilà, nous on enchaîne tout de suite. Et oui, on vous dit, c'est la fin. Vous voyez d'ailleurs, on se retrouve tout seul. Tu peux prendre un plan large, on se retrouve tout seul sur la scène. C'est la fin, voilà, la scène se vide, les salles se rangent, le public part aussi petit à petit. Et oui, c'est la fin, Mi, hein, c'est ça. Yes, it's the end. Wait. Wait. Ah oui, wait. Voilà, le public est en train de parler, il fait trop de bruit, c'est ça le problème apparemment. She wants to show, yeah, it's the end of this Pass Festival, the amazing digital Pass Festival. Finally, it's the end. Finally! Mais non, Mi, ce n'est pas la fin, et c'est là où on vient de se tromper. C'est la fin effectivement des lives, mais pendant 2 mois vous pouvez encore suivre le festival Pass. Et bah oui, Mi, hein? C'est la première fois qu'on a un festival qui dure 2 mois. Yeah, but I told finally with Sundas. Yeah, but it's just the end for the 4 days of live stream and broadcast and everything. But you can find always every shows that was shown during the 4 days on our website during 2 months, so you can go and watch them. Và cuối cùng thì hôm nay cũng đã lễ hội sân khấu Pass đã tới với ngày cuối cùng và tới với thời điểm cuối cùng. Thế nhưng mà lễ hội sân khấu Pass vẫn còn tiếp diễn với tất cả các màn video, tất cả các màn trình diễn của tất cả các nhóm tham gia trong 4 ngày hôm nay ở trên mạng, và mọi người vẫn có thể lên trang web chính thức của festival để có thể xem tất cả mọi màn trình diễn của 4 ngày này và trong vòng 2 tháng. 2 tháng, đúng rồi. Oui, maintenant, donc, oui, vous pouvez le consulter donc pendant 2 mois, ça c'est bon, c'est dit. Et donc c'est la fin. Oui. Mais on va se retrouver l'année prochaine. Et sachez une chose, c'est qu'en 2021, il y aura aussi le Festival Pass. Et peut-être qu'il y aura aussi le Festival Pass. Comment, Mi? Digital, mais en même temps sur scène. On ne sait pas encore, on n'est pas encore sûr, mais sachez qu'en tout cas de toute cette année, beaucoup de choses ont été apprises, et notamment une chose a été apprise, c'est que on peut utiliser le net et on peut faire des choses avec des gens partout dans le monde avec cet outil numérique. Donc sachez déjà que l'ATH va continuer le digital et faire des classes sur internet, online, et qu'a priori le pass digital, le concept va évoluer, mais va rester collé au pass réel qui se passe à l'année. So this is the end, but we will meet you soon, very soon again. Next year, normally in May 2021, for another pass, a complete pass on stage, and also digital one. So because this year we experienced the pass with many people coming from different countries and coming from different corners of the world, so we want to keep going with this online mode and with this online pass festival. Yeah, so it will have changes, it will have
new things on 2021. So just wait for us and stay connected to Past Festival. Và tiếng Việt. Bây giờ thì đã kết thúc của năm 2020, thì nhưng mà năm sau 2021 thì thông thường vào hàng năm, vào tháng 5 hàng năm thì chúng tôi sẽ tiếp tục tổ chức lễ hội sân khấu Past, và lần này lễ hội sân khấu Past sẽ trở nên đa dạng hơn. Chúng tôi sẽ vẫn có một lễ hội sân khấu Past bình thường ở trong một nhà hát bình thường ở trên một sân khấu, nhưng bên cạnh đó thì chúng tôi cũng sẽ giữ mảng Past trực tuyến, bởi vì chúng tôi đã nhận ra sau một mùa Past năm nay là đã có rất nhiều những màn trình diễn với rất là nhiều người ở trên khắp mọi nơi trên thế giới, và tất cả mọi thứ đã diễn ra vô cùng là tuyệt vời. Thì cho nên là chúng tôi muốn giữ một Past Festival rất đa dạng với hai mảng, một mảng là trực tiếp và một mảng là trực tuyến. Merci beaucoup et au revoir tout le monde. Thank you. Bye bye.